Lúc vào quán hát thì boy ăn 500 thì ngọt xớt. Đấy, bây giờ đi gỡ lại cái 500 khó khăn chưa? Ông rút kinh nghiệm nhá. Vào quán hát uống đi, em uống đi, tiền anh đi cầm lấy. Đấy, bây giờ kiếm lại 500 vất vả chưa? Từ 6 giờ đến giờ này, trộn cái cặp khó khăn lắm. Lần sau bớt mấy cái cho kia nhá. Để sao giảm giá đi, một là kêu các em giảm giá, hai là mình khỏi đi nhá. Ok.